Chào các bạn. Xin giới thiệu với các bạn, đây là cây bonsai hoa 10 giờ dáng rồng, đang trong thời kỳ ra hoa rất đẹp và rực rỡ nhất. Như các bạn đã biết, trong hành trình khám phá để tìm ra nhiều cách tạo hình bonsai cho hoa 10 giờ, cũng là loài hoa được rất là nhiều bạn thích để làm bonsai. Tuy chỉ là một loài hoa rất bình thường, rất mộc mạc giản dị, nhưng có sức sống vô cùng mãnh liệt và có thể sống được trong nước, trên cạn. Và trên đoạn đường để đi tìm vẻ đẹp làm bonsai, mình đã nghĩ ra cách để tạo bonsai dáng rồng như thế này. Và để tạo được cây bonsai như thế này, mình đã mất khoảng 3 tháng đó các bạn. Vì đây là loại bonsai lớn. Và điều mình muốn chia sẻ cho các bạn, đó chính là cách làm vô cùng đơn giản. Mời các bạn cùng xem. Các bạn sử dụng 8 sợi kẽm cắt đều, có chiều dài 2 găng tay. Sau đó các bạn chụm lại và chúng ta dùng băng keo đen quấn lại. Thì với cách làm này rất đơn giản các bạn à. Các bạn có thể tự tạo nhiều dáng bonsai cho riêng mình, và mình đã có chia sẻ trên kênh cho các bạn xem rồi. Quấn tới một đoạn, kéo 4 sợi kẽm xuống, và mình chia làm 2 phần bằng nhau đó các bạn, mỗi một bên 4 sợi. Và các bạn dùng băng keo đen các bạn quấn lại tiếp. Và đến một đoạn các bạn lại kéo một cái sợi kẽm xuống, và các bạn lại quấn tiếp. Và mình lại kéo một cái sợi kẽm xuống. Cách làm này rất đơn giản và dễ làm. Hầu như bạn nào cũng có thể làm được những cây bonsai hoa 10 giờ cho riêng mình. Và đã xong phần bên đây rồi. Bây giờ chúng ta lại quấn tiếp phần bên đây. Quấn tới một đoạn các bạn lại kéo sợi kẽm xuống. Mình cứ làm thế tiếp tục cho đến những cây kẽm cuối cùng nha các bạn. Rất đơn giản và dễ làm. Những sợi kẽm sẽ rất dễ cho các bạn tạo thành những dáng bonsai theo ý thích của riêng mình. Xong, các bạn dùng cán tua vít bẻ cong từng sợi kẽm lại. Thì với cách làm đơn giản này sẽ có được phần chân đế vững chắc khi các bạn đặt hoa 10 giờ vào để chúng ta làm bonsai rất dễ dàng. Khi đó các bạn sẽ có được những tán cây đều và nhìn rõ ràng hơn. Và các bạn cứ quấn hết trên tất cả các thanh kẽm luôn nha các bạn. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn thôi là các bạn đã quấn xong rồi. Các bạn kéo mỗi nhánh về 2 phía khác nhau, và mình chỉnh sửa lại sao cho phù hợp với dáng thế mà mình mong muốn nhất. Trên từng tán cây thì các bạn cũng chỉnh sửa lại luôn, và các bạn chỉnh sửa theo hướng lên trên nha các bạn. Vì với cách làm này các bạn có thể thoải mái tự tạo thành nhiều dáng thế bonsai. Các bạn sử dụng kìm bẻ từng sợi kẽm của phần chân đế xuống. Vì với cách làm này sẽ tạo cho các bạn một thế rất là vững chắc khi các bạn trồng cây bonsai vào chậu. Được cố định trong chậu, cây không bị rung lắc, giúp cho quá trình ra rễ rất là nhanh. Và sau khi chúng ta đã làm xong phần chân đế rồi, các bạn chuẩn bị sẵn khóm hoa 10 giờ đủ màu để trồng. Các bạn cho từng khóm hoa 10 giờ nhỏ vào khung kẽm đã được tạo hình, và chúng ta dùng sợi kẽm nhỏ quấn lại. Vì với cách làm này rất đơn giản, các bạn có thể tự tạo thành nhiều dáng thế bonsai mà mình yêu thích. Vì đã có khung kẽm tạo hình rồi, do đó khi các bạn để hoa 10 giờ vào để trồng thì nó sẽ rất là chắc chắn cây bonsai của chúng ta. Và khi các bạn quấn thì các bạn nhớ quấn cho thật là nhẹ tay. Vì hoa 10 giờ đặc điểm rất giòn và dễ gãy. Các bạn muốn làm dễ dàng hơn, có thể các bạn để hoa 10 giờ trong mát khoảng vài giờ, sau đó các bạn đem ra làm thì rất là dễ dàng. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn thôi là bây giờ các bạn đã quấn xong cây bonsai của chúng ta rồi. Tiếp theo, các bạn sử dụng kéo để chúng ta cắt tỉa từng tán của cây bonsai cho gọn gàng lại. Vì đối với hoa 10 giờ rất là mọc nhanh, do đó khi các bạn cắt xong khoảng vài tuần sau là mọc lại rất là nhiều. Và các bạn cắt luôn phần gốc lại. Vậy là đã xong cây bonsai của chúng ta rồi đó các bạn. Rất đơn giản phải không các bạn? Và khi đã xong như thế này rồi thì các bạn chuẩn bị chậu để chúng ta trồng. Chậu phải thoát nước thật là tốt.
và chúng ta cho chất trồng vào. Chất trồng phải tơi xốp nha các bạn. Vì đối với hoa 10 giờ, khi mà đất càng tơi xốp thì cây sẽ phát triển rất tốt. Và các bạn đặt cây bonsai vào, chúng ta chỉnh sửa sơ lại và các bạn cho thêm chất trồng vào. Chất trồng phải thấp hơn miệng chậu để khi các bạn tưới nước, chất trồng sẽ không bị văng ra bên ngoài. Vậy là chỉ trong khoảng thời gian ngắn, chúng ta đã trồng xong cây bonsai hoa 10 giờ của mình rồi. Các bạn thấy rất là đơn giản phải không? Xong, các bạn tưới nước cho chậu cây bonsai. Các bạn tưới thật là nhiều nước. Đến khi nào mà nước chảy ra từ đáy chậu thì các bạn ngưng tưới. Và khi đã trồng xong như thế này, các bạn sẽ đem cây vào mát khoảng từ 3 tới 4 ngày. Khi cây đủ khỏe, các bạn sẽ đem ra nắng 100%. Trải qua 2 tháng chăm sóc, bây giờ cây bonsai hoa 10 giờ của chúng ta đã phát triển rất tốt. Thì các bạn nhìn thấy nè, các tán rất là đều và cân đối. Do được trải qua nhiều lần cắt tỉa nên cây bonsai hoa 10 giờ đã trông rất là rõ ràng. Và các tán thì rất là đều. Trên từng tán cây, các bạn thấy lá rất là xanh vì cây đang trong giai đoạn phát triển. Để chuẩn bị cho tiến trình ra hoa sắp tới thì trên từng tán cây các bạn thấy rất là dày đặc do mình cắt tỉa thường xuyên. Và trên thân cây thì có rất là nhiều cái cây con đang mọc. Thì những cái cây con này các bạn thấy sẽ cạnh tranh dinh dưỡng với cái thân cây bonsai rất là nhiều. Do đó mình sẽ bỏ hết. Vì là loại bonsai lớn nên các bạn phải chăm sóc kỹ hơn so với những loại bonsai hoa 10 giờ nhỏ. Các bạn dùng kéo cắt tỉa thường xuyên. Cắt hết luôn nha các bạn. Vì khi chúng ta cắt như thế này thì trong một khoảng thời gian ngắn thôi là cây sẽ mọc lại rất là nhanh. Các bạn xem nè, phát triển đến mức mà có nụ hoa luôn. Do đó các bạn cắt bỏ. Và chỉ trong khoảng thời gian ngắn là các bạn đã cắt xong cây bonsai của mình rồi. Và cây trở nên rất là gọn gàng. Thì đối với việc trồng cây bonsai hoa 10 giờ mà làm dáng rồng kiểu này thì các bạn nhìn thấy các tán cây rất là đều và cân đối, nhìn đẹp lắm. Mình có thể dùng làm để bàn được đó các bạn. Sau 1 tháng tiếp theo thì cây bonsai đã nở hoa và rất là rực rỡ. Do được mình ghép rất là nhiều màu nên khi hoa nở các bạn thấy nhiều màu trông rất là đẹp. Đối với những loại bonsai hoa 10 giờ làm như thế này, các bạn nên để ngoài nắng 100%. Vì dòng hoa 10 giờ nếu các bạn để trong mát thì sẽ không có được hoa đẹp và rực rỡ như thế này đâu. Các bạn nhìn rất là tươi luôn. Để mình soi cho các bạn xem. Do mình phân bố các tán nó rất là đều nên khi đó các bạn thấy hoa nở cũng đều. Phần là nhờ mình cắt tỉa thường xuyên. Các bạn xem nè, từng tán hoa sẽ rất đều và đẹp. Chứ có nhiều bạn mà thấy hoa nở mà mình không nở cắt á, thì những cái tán nó sẽ không có đều và không có đẹp các bạn à. Rồi hoa nở lại ít nữa. Do đó đối với hoa 10 giờ các bạn nhớ cắt tỉa thường xuyên thì sẽ giúp cho hoa nở đẹp hơn. Trong quá trình chăm sóc hoa 10 giờ các bạn nhớ vô phân hữu cơ tan chậm. Còn nếu không có thì có thể là các bạn dùng những phân hữu cơ quay mục mà ở nhà mình có đó. Mình vô cho cái chậu cây sẽ giúp cho cây phát triển rất là bền vững. Các bạn cũng nên tạo những cây hoa bonsai như thế này tại nhà mình để giúp cho không gian nhà mình trở nên tươi mới và nó đỡ nhàm chán hơn nha các bạn. Kết thúc video rồi thì thông qua những gì mà mình chia sẻ về cách tạo bonsai hoa 10 giờ dáng rồng cho các bạn. Các bạn yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và đừng quên đăng ký kênh và nhấn cái chuông để tiện theo dõi những video mới mà mình sẽ up lên cho các bạn xem nha. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.